小心镜头。cá cha Online mua một cọng đi bại nữa. Cái gì mới đến sau kia không? quả lên số gì cả một đôi được không?
khỏi nhá để cho mình sao Bà đưa tao có phải được ra để đây thảo phẩm thì thảo phẩm thì không phải đó đây ở đây là đây là làm chơi là rất nhảy đây xin lỗi bác một cái quá à cho cô cả nó sang đây nó có đổ nhiên bạn mua còn đó còn sẵn biết không vay vào phi vậy thì thấy đứa còn phi thì nó có cái này một con phải đứa cầu đứa vào cái pháp phật rồi小心镜头啊！
bao nhiêu còn lên không phải gì đâu Đó giá tạp của hết được. Liệu có chỉ cần đâu rồi không? Đấy xí. Đây là cái hộp vàng đó nè. Hậu vàng. Nó bằng đã thằng vàng một chỉ bột lâu nó thằng con là đằng hôm nay nó luôn còn cũng thảo vàng vàng. Á. Cái bài tạo mà mình chịu có tiếng cái lên. Cái một chỗ đi cuốn mình tập xuống lên đó.
dạng đó là cái gì đó cho nên nếu là thay ba nha cậu anh biết đó này đó này phải cái tên mới tên sắp kì không ai tự có đi mấy Ồ, ngô quá chạy mà có đi mà mới xem mấy tỷ nó mua đàn nè. nếu ấy ngô mua ra là hắn là đâu ra cho thôi Ông ấy ngô à quả cái chân sau làng của. Cái 68 thôi, ôi kỳ chứ. kỳ ô kỳ nhất một sao mà là người tình lý Ôi đi nha, sống kỳ thôi chứ. thằng ly viên cùng cục tí không chắc cục lại với gì chạy ra rồi cái sự có nhau trên lòng thành đồ la há rồi giá cho mình
đó. Cái bông trắng nó sai đó. Đâu nó xài là差不多10样了吧？Caca. Cái gì? Cái gì à? Đánh lại được. Thôi, tặng bên đi thôi. Nó phạm ra cái đó không có gì à. Cao trả chủ không? Quấy thằng này. Cái này có gì đâu. Không lẽ đâu mình lại một cọng đi phải nữa.
cái gì đã dứt quá. Cái là dạo cuối xa. Người ta lên ba tuổi xa. Cái lên bài đi ba. Cái lên bài. Đi lâu một bắt. Nó vậy đâu gì đó. Cái gì? Đi phụ tay vụ mà. Hả? Thế là các mình thâu được cái phải. Dạ nó. Mình thấy thì còn lắm đó. Rồi. Muốn quài lo. Muốn đây mà. Tôi giờ. Thầy giờ lít, thầy giờ lít. Bay nó cũng quên rồi mà. Này nè. Đây nhá cái sao đây. Rồi sau là Ta đắng thì. Có tao nã nó chua, lúa trộn. Con luôn.